Một thỏa thuận ngừng bắn vừa được ký, tiếng súng tạm lắng, nhưng số phận của một quốc gia lại đang bị khóa chặt hơn bao giờ hết. Trên giấy tờ là hòa bình, còn ngoài thực địa là một thực tế lạnh lùng đã được định hình bằng sức mạnh. Campuchia đang đứng trước một nghịch lý cay đắng. Chấp nhận ngừng bắn thì gần như phải nuốt trọn việc mất phần lớn vùng đất tranh chấp, nhưng chỉ cần một hành động phá vỡ thỏa thuận, Thái Lan sẽ có lý do hoàn hảo để chiếm nốt phần còn lại, thậm chí mở rộng xung đột với cường độ khốc liệt hơn. Tại sao một quốc gia lại rơi vào thế không còn lựa chọn nào đúng? Tại sao thời điểm sau, ngừng bắn lại nguy hiểm hơn cả lúc bom đạn rơi? Và vì sao chỉ trong 72 giờ, những quyết định tưởng như nhỏ bé lại có thể định đoạt vận mệnh chính trị, lãnh thổ và sự ổn định của cả một chế độ? Câu chuyện này không chỉ nói về Campuchia hay Thái Lan, nó phản ánh cách quyền lực thật sự vận hành trong thế giới hiện đại, nơi thực địa quyết định chính trị và sai lầm nhỏ phải trả giá bằng rất nhiều thứ. Hãy tiếp tục theo dõi để cùng sức mạnh thế giới bóc tách từng tầng của ván cờ đang mở ra. Nếu bạn quan tâm tới những chuyển động quyền lực như thế này, hãy like, bình luận và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các phân tích tiếp theo. Để hiểu vì sao lệnh ngừng bắn ngày 27 tháng 12 lại đặt Campuchia vào thế bất lợi như hiện nay, cần nhìn rộng hơn ra bối cảnh quyền lực đang vận hành trong khu vực Đông Nam Á. Đây không chỉ là câu chuyện của hai nước láng giềng tranh chấp biên giới, mà là hệ quả của một trật tự đang dịch chuyển, nơi cán cân sức mạnh không còn giữ được trạng thái mong manh như trước. Trong nhiều năm, biên giới Campuchia, Thái Lan tồn tại các điểm nóng âm ỉ, những va chạm lẻ tẻ, những tuyên bố cứng rắn, rồi lại hạ nhiệt bằng ngoại giao. Nhưng lần này, bối cảnh đã khác. Thái Lan bước vào cuộc đối đầu với sự chuẩn bị kỹ lưỡng hơn, không chỉ về quân sự mà còn về pháp lý và truyền thông. Ưu thế không quân, khả năng trinh sát và kiểm soát thực địa cho phép Bangkok nhanh chóng chiếm các vị trí then chốt ngay từ giai đoạn đầu. Khi giao tranh nổ ra, thực tế ngoài chiến trường đã thay đổi rất nhanh. Các khu vực tranh chấp lần lượt rơi vào tay lực lượng Thái Lan. Việc kiểm soát gần như toàn bộ địa bàn không chỉ mang ý nghĩa quân sự, mà còn là đòn đánh trực diện vào không gian lựa chọn của Campuchia. Trong chiến tranh hiện đại, ai giữ thực địa thì người đó nắm quyền định hình đàm phán. Ở chiều ngược lại, Campuchia bước vào xung đột với nhiều điểm yếu bộc lộ cùng lúc, trang bị quân sự không đồng bộ, khả năng yểm trợ hạn chế, tinh thần binh sĩ suy giảm sau các đợt không kích. Quan trọng hơn, dư luận trong nước bắt đầu xuất hiện những câu hỏi khó chịu về năng lực bảo vệ lãnh thổ và cách ra quyết định của giới lãnh đạo. Chính trong thế mất cân bằng đó, lệnh ngừng bắn được ký kết. Trên bề mặt, đây là bước đi nhằm hạ nhiệt căng thẳng và tránh leo thang. Nhưng trên thực tế, nó đã đóng băng một cục diện đã nghiêng mạnh về một phía. Khi thỏa thuận yêu cầu giữ nguyên vị trí, mọi lợi thế đã giành được trên thực địa gần như được hợp thức hóa. Điểm nguy hiểm nằm ở chỗ này. Với Thái Lan, ngừng bắn là thời gian để củng cố, giám sát và hợp pháp hóa những gì đã chiếm được. Với Campuchia, ngừng bắn lại trở thành khoảng lặng đầy áp lực, nơi mọi lựa chọn đều mang rủi ro cao, tiến thì không đủ lực, lùi thì mất đất. Đứng yên cũng đồng nghĩa với việc chấp nhận một thực tế mới. Trong bối cảnh đó, yếu tố thời gian trở thành con dao hai lưỡi. 72 giờ sau ký kết không phải là giai đoạn nghỉ ngơi, mà là lúc các bên siết chặt kiểm soát. Thái Lan triển khai đầy đủ hệ thống giám sát, theo dõi từng chuyển động nhỏ nhất dọc biên giới. Mọi sai sót, dù vô tình hay hữu ý, đều có thể bị diễn giải thành vi phạm thỏa thuận. Campuchia hiểu rõ điều này. Một hành động khiêu khích nhỏ cũng đủ kích hoạt phản ứng quân sự mạnh hơn nhiều so với giai đoạn trước ngừng bắn. Trong khi đó, khả năng chịu đựng thêm các đòn không kích là điều mà Phnom Penh khó có thể chấp nhận về mặt chính trị lẫn xã hội. Mâu thuẫn cốt lõi nằm ở đây. Lệnh ngừng bắn được ký để tránh tổn thất thêm, nhưng chính nó lại khóa chặt Campuchia trong thế bị động. Không gian chiến lược bị thu hẹp đến mức mọi nước đi đều có nguy cơ làm tình hình tồi tệ hơn. Đây là dạng bẫy quyền lực điển hình, nơi hòa bình trên giấy không đồng nghĩa với an toàn trong thực tế. Bề nổi của câu chuyện là văn bản, là tuyên bố chung, là những cái bắt tay ngoại giao. Nhưng phía sau là một ván cờ đã được sắp đặt bằng sức mạnh, công nghệ và khả năng kiểm soát thực địa. Và khi lớp bề mặt ấy được bóc ra, câu hỏi quan trọng hơn bắt đầu hiện lên. Campuchia sẽ làm gì khi không còn nhiều lựa chọn an toàn? Động cơ thật sự phía sau những tính toán sắp tới là gì? Đó là lúc chúng ta cần đi sâu hơn vào nước đi chiến lược và lợi ích thực chất của các bên, nơi mọi quyết định đều mang theo hệ quả vượt xa những gì thể hiện trên mặt báo. Khi đặt câu hỏi Campuchia có phá vỡ lệnh ngừng bắn hay không, nhiều người dễ rơi vào cách nhìn cảm tính. Nhưng trong thực tế, vấn đề không nằm ở mong muốn, mà nằm ở khả năng. Sau khi cục diện thực địa đã nghiêng mạnh về một phía, Campuchia không còn nhiều dư địa để hành động theo ý chí. Trong 72 giờ then chốt sau ký kết, Thái Lan không hề nới lỏng, trái lại, họ coi đây là giai đoạn then chốt để khóa chặt cục diện. Hệ thống trinh sát được kích hoạt ở mức cao nhất, máy bay không người lái, các đơn vị đặc nhiệm cùng cơ chế giám sát liên tục được triển khai dọc biên giới. Mọi chuyển động nhỏ đều nằm trong tầm theo dõi. Điều này tạo ra một thực tế khắc nghiệt, chỉ một phát súng lạc hướng, một quả đạn vượt ranh giới, thậm chí một hành động khiêu khích mơ hồ cũng đủ để Bangkok coi đó là bằng chứng vi phạm thỏa thuận. Khi đó, phản ứng quân sự sẽ không còn mang tính răn đe hạn chế như trước, mà có thể chuyển sang đánh thẳng vào các mục tiêu chỉ huy và hậu cần trọng yếu. Trong thế không thể đối đầu chính quy, Campuchia buộc phải tính đến những phương án khác. Đây là lúc các lựa chọn mang tính tuyệt vọng bắt đầu xuất hiện. Gài mìn dọc biên giới, tạo ra vùng cấm để làm chậm bước tiến của đối phương, hoặc sử dụng dân thường,
tăng lữ như một lớp đệm chính trị nhằm tạo áp lực dư luận. Nhưng chính tại đây, một nghịch lý khác lộ rõ, những chiến thuật từng được xem là hữu hiệu trong quá khứ này lại trở thành gánh nặng. Công nghệ trinh sát hiện đại khiến việc gài mìn bí mật gần như không còn là bí mật. Khung pháp lý quốc tế ngày càng chặt chẽ biến việc sử dụng dân thường thành con dao hai lưỡi về ngoại giao. Thay vì tạo lợi thế, những phương án này có nguy cơ trao cho Thái Lan thứ họ cần nhất, đó là tính chính danh. Khi bị cáo buộc vi phạm ngừng bắn hoặc hành xử vô nhân đạo, Campuchia không chỉ mất thêm đất mà còn mất luôn không gian ngoại giao để phản biện. Nước đi tưởng như để giữ phần còn lại có thể khiến tổn thất lan rộng hơn. Twist nằm ở chỗ này. Campuchia không chỉ đối mặt với sức ép từ Thái Lan mà còn từ sự im lặng của các đối tác bên ngoài. Những kỳ vọng về sự bảo trợ nhanh chóng không được đáp lại bằng hành động cụ thể. Khi lợi ích không còn song hành, các mối quan hệ chiến lược bộc lộ sự lạnh lùng vốn có. Thực tế đó buộc Phnom Penh phải nhìn lại toàn bộ bài toán quyền lực của mình. Nếu tiếp tục leo thang, họ có nguy cơ bị đánh bật khỏi phần còn lại của vùng tranh chấp. Nếu kiềm chế, họ phải chấp nhận một thực tế đau đớn về lãnh thổ. Nhưng dù chọn hướng nào, Campuchia cũng nhận ra rằng mình đang hành động trong một không gian bị giới hạn nghiêm ngặt. Ở chiều ngược lại, lợi ích của Thái Lan trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết: giữ thực địa, củng cố hạ tầng, hợp pháp hóa kiểm soát thông qua ngừng bắn và giám sát. Không cần mở rộng giao tranh, Bangkok vẫn đạt được mục tiêu chiến lược dài hạn mà không phải trả thêm chi phí chính trị lớn. Nước đi này vì thế không chỉ là câu chuyện song phương, nó gửi đi một thông điệp rộng hơn trong khu vực. Trong trật tự hiện nay, ai kiểm soát được thực địa và duy trì được tính chính danh sẽ là người định hình luật chơi. Và khi Campuchia nhận ra điều đó, câu chuyện bắt đầu vượt ra khỏi phạm vi xung đột ban đầu. Bởi hệ quả sâu xa nhất của ván cờ này không nằm ở những gì đã mất, mà ở vị thế mới đang hình thành cho Campuchia trong trật tự khu vực. Để nhìn rõ điều đó, cần bước tiếp sang tầng tiếp theo của câu chuyện, nơi tương lai và lựa chọn chiến lược dài hạn dần lộ diện. Nếu kịch bản hiện tại tiếp diễn, hệ quả dài hạn đối với Campuchia sẽ không dừng lại ở việc mất thêm hay giữ lại vài khu vực tranh chấp. Điều quan trọng hơn là vị thế của quốc gia này trong trật tự khu vực đang thay đổi theo hướng bất lợi, và sự thay đổi ấy có thể kéo dài nhiều năm. Trước hết là vấn đề thực địa. Khi các vị trí đã bị kiểm soát, hạ tầng được củng cố và lệnh ngừng bắn yêu cầu giữ nguyên trạng, khả năng đảo ngược bằng biện pháp quân sự gần như không còn. Cuộc chơi giành lại chủ quyền, nếu có, sẽ bị đẩy sang con đường ngoại giao và pháp lý kéo dài, nơi kết quả không chỉ phụ thuộc vào lập luận, mà còn vào tương quan quyền lực và mức độ sẵn sàng thực thi phán quyết của các bên liên quan. Nhưng tổn thất lớn hơn lại nằm ở bên trong. Người dân mất đất, mất nhà, phải sống trong các khu sơ tán tạm bợ. Khi họ trở về và đối diện với thực tế mới, cảm giác mất mát rất dễ chuyển hóa thành phẫn nộ, và cơn giận ấy hiếm khi nhắm vào bên kiểm soát thực địa, mà thường dồn về chính quyền đã không bảo vệ được họ. Áp lực xã hội vì thế trở thành một biến số nguy hiểm đối với sự ổn định chính trị của Campuchia. So sánh trước và sau cuộc xung đột, sự thay đổi là rất rõ. Trước đây, Campuchia vẫn có thể duy trì thế cân bằng mong manh dựa vào kỳ vọng về sự bảo trợ bên ngoài và các thỏa thuận chiến lược. Sau biến cố này, niềm tin ấy bị xói mòn nghiêm trọng khi cần nhất, sự hỗ trợ không đến, và sự im lặng trong những thời khắc then chốt đôi khi mang thông điệp rõ ràng hơn cả lời nói. Trong một thế giới nơi các quốc gia hành động dựa trên lợi ích, Campuchia buộc phải đối diện với thực tế rằng không có chiếc ô bảo hộ nào mở ra vô điều kiện. Khi lợi ích không còn song hành, mỗi quốc gia phải tự xoay sở bằng chính năng lực và lựa chọn của mình. Đây là lúc câu hỏi chiến lược lớn nhất xuất hiện. Campuchia sẽ tiếp tục trông chờ vào những cam kết mơ hồ hay tìm cách tái định vị mình trong khu vực bằng một tư duy thực tế hơn. Chính tại điểm này, vai trò của Việt Nam bắt đầu được nhìn nhận dưới một ánh sáng khác. Không phải là người thay Campuchia giành lại lãnh thổ, cũng không phải là bên đứng ra bảo trợ vô điều kiện. Việt Nam xuất hiện như một trục cân bằng, nơi sự ổn định, kinh nghiệm và cách tiếp cận thận trọng có thể giúp Campuchia tránh bị cuốn sâu hơn vào vòng xoáy đối đầu. Động thái điều chỉnh nhân sự ngoại giao ở hướng đông, trong đó có việc gọi đại sứ về nước đúng thời điểm nhạy cảm, vì thế không còn là chi tiết bên lề. Nó phản ánh một quá trình tái tính toán khi Phnom Penh phải nhìn lại toàn bộ mạng lưới quan hệ của mình sau khi mặt trận phía Tây tạm lắng, khi áp lực quân sự được hạ nhiệt. Câu hỏi đặt ra là nguồn lực và sự chú ý sẽ được dồn về đâu. Trong trật tự khu vực đang dịch chuyển, vị thế mới của Campuchia nếu không thay đổi tư duy có nguy cơ bị thu hẹp. Từ một quốc gia cố gắng cân bằng giữa các đối tác lớn, Campuchia có thể trượt về trạng thái bị động, dễ tổn thương trước các sức ép từ bên ngoài. Ngược lại, nếu chấp nhận những điều chỉnh khó khăn, họ vẫn còn cơ hội giữ lại không gian chiến lược cần thiết để tồn tại và ổn định. Nếu bạn còn xem đến đây, có lẽ bạn cũng nhận ra rằng câu chuyện này không chỉ nói về một cuộc xung đột biên giới, nó là bài học về cách quyền lực vận hành, về cái giá của những lựa chọn sai lầm và về tầm quan trọng của việc hiểu rõ mình đang đứng ở đâu trên bàn cờ khu vực. Hệ quả dài hạn của ván cờ này vì thế không chỉ được đo bằng diện tích đất mất hay giữ, mà bằng vị thế và khả năng tự quyết trong tương lai. Và khi bức tranh ấy dần hiện rõ, Campuchia đang đứng trước một ngã rẽ chiến lược mà mỗi bước đi tiếp theo sẽ để lại dấu ấn rất lâu dài. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện, xung đột giữa Campuchia và Thái Lan không chỉ là một biến cố biên giới mang tính thời điểm, nó là kết quả của những lựa chọn chiến lược kéo dài,
nơi ảo tưởng về sức mạnh và sự bảo trợ đã che mờ nhu cầu xây dựng nội lực thực sự. Bài học cốt lõi ở đây rất rõ ràng, trong thế giới hiện đại, sức mạnh không chỉ nằm ở số lượng vũ khí hay những lời hứa từ bên ngoài. Sức mạnh nằm ở khả năng tự chủ, ở sự chuẩn bị dài hạn và ở việc hiểu đúng vị trí của mình trên bàn cờ khu vực. Khi một quốc gia đánh mất điều đó, mọi thỏa thuận, dù mang tên hòa bình, cũng có thể trở thành chiếc khóa siết chặt tương lai của chính họ. Campuchia đang phải trả giá cho việc đặt niềm tin vào những cam kết không đi kèm trách nhiệm sinh tử. Khi xung đột bùng nổ, sự im lặng của các đối tác đã phơi bày một sự thật lạnh lùng, không ai chiến đấu thay lợi ích của bạn nếu điều đó không phục vụ trực tiếp cho họ, và khi thực địa đã bị kiểm soát, chính trị buộc phải đi theo. Thế tiến thoái lưỡng nan hiện nay của Campuchia, vì thế không chỉ là câu chuyện mất hay giữ đất, nó là cuộc khủng hoảng về niềm tin xã hội, về tính chính danh của quyền lực và về hướng đi chiến lược trong tương lai. Giữ ghế bằng cách chấp nhận mất mát có thể mang lại sự ổn định tạm thời, nhưng nếu không thay đổi tư duy, cái giá phải trả sẽ còn kéo dài. Trong bức tranh đó, vai trò của Việt Nam nổi lên như một điểm tựa hiếm hoi của sự ổn định, không phải bằng những tuyên bố ồn ào, cũng không bằng việc áp đặt ý chí, mà bằng sự điềm tĩnh, nhất quán và cách tiếp cận dựa trên lợi ích lâu dài của khu vực. Việt Nam không chọn phe, mà chọn thế, không tìm kiếm đối đầu, mà tập trung giữ cân bằng. Đây cũng là thông điệp xuyên suốt mà kênh Sức mạnh Thế giới muốn gửi tới khán giả. Trong một thế giới đầy biến động, quốc gia nào giữ được cái đầu lạnh, hiểu rõ mình mạnh ở đâu, yếu ở đâu và hành động phù hợp với thực lực của mình, quốc gia đó mới có cơ hội đứng vững. Mọi con đường tắt đều phải trả giá, và cái giá ấy thường lớn hơn rất nhiều so với những gì người ta tưởng. Nếu bạn quan tâm tới những chuyển động quyền lực như thế này, hãy chia sẻ góc nhìn của bạn dưới phần bình luận. Bạn nghĩ Campuchia sẽ lựa chọn con đường nào trong thời gian tới? Và liệu những bài học từ câu chuyện này có còn nguyên giá trị với các quốc gia khác trong khu vực? Đừng quên đăng ký kênh Sức mạnh Thế giới để tiếp tục cùng chúng tôi theo dõi, phân tích và lý giải những ván cờ lớn đang âm thầm định hình trật tự khu vực và thế giới trong thời gian tới.